Hello anh em, thì video hôm nay mình sẽ chia sẻ một chút về vấn đề bản quyền trong thời gian gần đây. Tức là chính phủ dạo gần đây đã siết chặt vấn đề bản quyền tác giả rồi, bản quyền phần mềm rồi. Thì trước đây mình là một thằng dùng rất nhiều những phần mềm crack, phần mềm bẻ khóa, đặc biệt là game và một số phần mềm chỉnh sửa ảnh hay là video ấy. Dạo gần đây thì chính phủ siết chặt cái vấn đề này thì mình cũng muốn trở thành một cái công dân gọi là chuẩn mực ấy, không muốn vi phạm pháp luật, thì mình có cài lại hết tất cả các bản Windows của mình. Sau đó mình nói chung mình cũng có, ngày xưa thì mình có mua bản quyền của Windows Detail rồi, nên là bản quyền Windows thì mình có. Tuy nhiên thì các cái phần mềm và game thì mình hầu như là mình đi crack thôi, dùng hắc ám ấy. Thì nói chung là mình dùng cũng một thời gian rất là dài rồi. Mặc dù là kể cả trong cái máy mình cũng có những cái game mình claim ấy, mình lấy từ miễn phí từ Epic Game này, hay là từ Rockstar Game này đấy, thì mình cũng có những cái game miễn phí, hay là của Ubisoft nữa đấy. Nhưng mà mình thì lại mình thích dùng bản crack hơn, bởi vì là bản crack thì nó thường nó sẽ bỏ đi những cái phần mềm mà chống gian lận ấy, thì nó sẽ gọi là nó nhẹ hơn cho cái game đấy. Thì mình vẫn thường dùng bản crack. Tuy nhiên thì với cái vấn đề mà vi phạm pháp luật như thế này ấy, thì mình cũng đã cài lại hết tất cả những cái phần mềm bản quyền rồi. Và mình cũng chia sẻ một chút về vấn đề bản quyền này và cái cách mình vượt qua như thế nào nhé. Đầu tiên ý, thì nói về các cái phần mềm về công việc ấy, chỉnh sửa ảnh hay là video ấy, thì mình thay thế đầu tiên là Office. Office thì mình thay thế bằng OnlyOffice. Căn bản là cái mình cũng so sánh OnlyOffice với WPS Office với cả Libre Office ấy. Thì ba cái phiên bản này thì hai phiên bản kia thì nó giao diện nó đẹp hơn, nó mạnh mẽ hơn một chút. Tuy nhiên thì cái OnlyOffice này nó là mã nguồn mở và nó cực kỳ nhẹ. Mà anh em xem cái kênh của mình cũng biết rồi, thì chủ yếu là mình sẽ tối ưu những cái gì mà liên quan đến nhẹ nhàng và nó hiệu suất cao ấy. Thì mình thấy cái OnlyOffice này nó phù hợp với mình, mà mình cảm thấy là nó đầy đủ những cái tính năng mình cần ấy. Ví dụ mình chỉ cần chỉnh sửa cơ bản thôi, và mình thường là mình sẽ upload cái file đấy lên Google Sheet, Google Sheet hoặc là Google Doc ấy, thì nó sẽ nói chung là nó sẽ tiện lợi hơn. Còn cái trường hợp mà một số trường hợp mình cần mình copy hay là mình lọc dữ liệu rác ấy, thì mình sẽ dùng cái OnlyOffice này. Thứ hai là về phần mềm chỉnh sửa ảnh ấy, thì cũng có rất nhiều những cái phần mềm mà mọi người chia sẻ trên mạng ấy, thì bao gồm là có GIMP này, Photopea này, với cả Affinity này. Affinity là của Canva mới mua này. Thì cái GIMP ấy thì mình dùng rồi, nó cũng mã nguồn mở, nhưng mà nó nói chung là mình cảm thấy nó hơi khác biệt so với Photoshop ấy. Và nói chung là nó vẫn cần phải một thời gian làm quen rất là dài nó mới mình master được cái đấy. Thì mình sẽ ưu tiên dùng Affinity hơn. Và mình cũng recommend anh em dùng Affinity với cả Photopea. Affinity thì là có bản cài sẵn về Windows nhá, còn Photopea thì anh em phải dùng web. Tuy nhiên thì hai cái phần mềm này thì nó cũng rất là giống Photoshop, nên là mình chỉ cần hai cái phần mềm này thôi là mình đã làm được việc rồi. Ngoài ra ấy, thì mình cũng hay sử dụng ChatGPT để làm ảnh ấy, ảnh AI ấy. Đấy. Thì mình làm ảnh AI xong rồi mình sẽ bỏ vào Affinity, mình chỉnh sửa một tí thôi. Đấy, để nó hoàn thiện cái ảnh đấy. Thì mình không cần quá phức tạp với cái phần mềm chỉnh sửa ảnh này. Còn đối với phần mềm mà chỉnh sửa video ấy, thì anh em nên cân nhắc sử dụng DaVinci Resolve vì thay thế cho Adobe Premiere. Cái phiên bản DaVinci Resolve miễn phí thì mình có thể coi như nó gần như là giống một phiên bản trả phí luôn ấy. Tức là nó có đầy đủ những thứ mình cần, trừ cái trường hợp là mình làm chuyên nghiệp quá, mình kiểu các cái hiệu ứng mà như kiểu dựng phim các thứ, thì những cái đấy thì những người chuyên nghiệp làm thôi. Còn nếu mà dựng video cơ bản thì mình nghĩ là DaVinci Resolve nó khá là đủ rồi. Đấy, nhiều dựng cắt ghép với cả hiệu ứng đơn giản thôi. Còn đối với game thì dạo gần đây thì mình có mua một vài game. Mình mua Red Dead Redemption 2 này. Cái đợt vừa rồi thì Steam có cái đợt Summer Sale cũng khá là lớn. Họ có sale Red Dead Redemption 2 đâu đó khoảng có hơn 300k thôi. Mình sẽ cho anh em xem cái đơn của mình. Đây là cái Red Dead Redemption 2 này, mình mua có 339k. Tức là nó giảm giá được khoảng 75% so với giá gốc khoảng triệu mấy.
Thì những cái đợt sale này cũng diễn ra rất là nhiều trong năm. Thì đối với game ấy, thì anh em có thể là chọn những cái phương án nó tối ưu, như kiểu là đầu tiên là có những cái chương trình miễn phí game của Epic Game này, thì anh em có thể vào nhận những cái game đấy để chơi. Còn thứ hai là có những cái đợt mà Epic Game với cả Steam sale rất là sâu, kể cả Ubisoft hay là Rockstar Game cũng thế, họ cũng có những cái đợt sale rất là sâu, giảm 80 đến 90% game. Ví dụ như là một cái game khoảng 1,4 triệu chẳng hạn, thì đôi khi mình thấy nó giảm xuống còn 200k hay là trăm mấy chục k thôi. Đấy, rất là rẻ. Thì những cái này mình hoàn toàn thể mua được, tại vì những cái này là những cái game họ làm rất là dài cho mình, rất là dài, chơi rất là lâu ấy. Mình có thể chơi được đâu đó khoảng có những tùy tự game ấy, thì 10 tiếng đến 30 mấy tiếng, hay khoảng 50 tiếng một tựa game cơ. Ví dụ Red Dead 2 này mình có thể chơi được khoảng mấy chục tiếng, 80 tiếng. Thì so với một cái vé xem phim khoảng 2 tiếng đồng hồ đấy, mình chỉ chẳng hạn nữa khoảng mấy chục đến 100 một vé xem phim chẳng hạn, thì cái này nó có giá trị hơn rất là nhiều. Đấy, mình có thể là mình mua game này đâu đó khoảng 100-200k. Đấy. Hay là gần đây mình có thấy ví dụ như là mình cái Mafia Trilogy này mình thấy đang sale cũng rất là đậm. Đây, Epic Game. Đây, ví dụ như bên Epic Game đang sale một bộ 3 Mafia Definitive Edition này, có 200k thôi, giảm 80%. Tức là nếu mà anh em mua cái game này thì đâu đó khoảng 66.000 một game thôi, thì mình sẽ có cả bộ 3 game này luôn. Game này game rất là xịn nhá, nó gần giống như GTA 5 ấy, nhưng mà nó thiên về cái thiên hướng bạo lực với cả mafia hơn, cốt truyện theo kiểu những cái năm thập niên 1900 như kiểu là thế kỷ 20 ấy, thì 19-20 đấy, thì mafia cũng rất là kiểu như là hoạt động rất là bùng nổ ấy đấy. Thì những cái tựa game này đấy, bây giờ mua rất là rẻ thôi, 200k 3 game triple A đấy, rất là ngon. Thì những cái đợt giảm giá này cũng rất là nhiều. Thì ví dụ như mình vừa rồi mình cũng mới mua của game của Ubisoft, thì mình có mua Assassin's Creed Unity, có khoảng 2,76 đô thôi. Tức là đợt này thì Ubisoft đang có cái chương trình giảm giá 10 đô cho đơn hàng từ 20 đô trở lên. Thì mình mua được đơn này đâu đó khoảng hơn 20 đô một chút, thì mình giảm được 10 đô, thì game này nó còn khoảng 2,76 đô rồi này. Và mình mua một số cái DLC của game đó. Đây là game Skull and Bones này, 1,1 đô này. DLC full DLC của Watch Dogs 2 này, Season Pass này, 2,2 đô. DLC của Assassin's Creed Unity là 0,7 đô này. Assassin's Creed Syndicate Season Pass 2,76 đô này. Và nhiệm vụ phụ cũng 1,46 đô. Nhưng game này thì mình có lên miễn phí rồi, tức là mình nhận miễn phí từ ngày trước rồi. Watch Dogs 2 ngày xưa mình nhớ là 2020 có miễn phí một đợt rồi. Assassin's Syndicate cũng miễn phí một đợt. Có cái Unity này anh nhớ có một đợt là cháy nhà thờ Đức Bà ấy, thì họ miễn phí con Assassin's Creed Unity này luôn, để phục hưng lại cái nhà thờ Đức Bà đấy. Kiểu một cái chương trình đấy khá là ý nghĩa. Còn ngoài ra thì các cái tựa game của Epic Game thì bao gồm GTA 5 hay là Hogwarts Legacy thì mình cũng nhận miễn phí thôi này. Mình không mua gì cả. Trong Epic Game thì mình không mua gì. Mình cài Epic Game chỉ để lấy game miễn phí thôi, mình không mua. Đấy, thì mình cũng có chia sẻ một chút là cái việc là mình đã vượt qua những cái rào cản về phần mềm bản quyền và crack như thế nào. Thì trước đây mình cũng dùng crack rất là nhiều, thì bây giờ cũng chuyển ra dùng trả phí hết rồi. Có một cái tựa game mình chưa mua được thôi là God of Tsushima. Trước thì mình cũng có chơi God of Tsushima, nhưng mà không mua được con game này vì nó không bán ở cái Việt Nam mình ý. Việt Nam mình là không bán luôn. Nếu mà mình mua thì mình mua key game global được, nhưng mà thực ra thì cũng không cần lắm, bởi vì là mình chơi cái tựa game này cũng full rồi, mình chơi hết rồi.
Mình mua chỉ là để lấy cái bản quyền và thỉnh thoảng mình vào mình setting game các thứ cho, nói chung là test cho anh em xem thôi. Còn mình không cần thiết lắm. Nếu mà mua được thì mua, không mua được thì thôi. Game này thì đâu khoảng triệu mấy, cũng khá là cao. Nếu mà mình đang chờ nếu mà có bán ở Việt Nam mà sale thì mình sẽ mua. Đấy, và tất cả những cái gì mà mình hiện tại là mình đã dùng phần bản quyền hết rồi, không dùng hắc ám. Anh em nên cân nhắc sử dụng những cái phần mềm miễn phí thay thế cho bản quyền. Còn trường hợp mà anh em nào mà vẫn cần cái phần mềm bản quyền mà nó cực kỳ là cần thiết ấy, thì anh em cũng nên cân nhắc việc mua cái bản quyền đấy. Cũng có những cái trang bán, ví dụ nhá, mình cái Steam thì mình có thể dùng Steam Family chẳng hạn. Thì anh em có những tựa game nào anh em có thể mang đi share một chút, sau đó thì anh em cũng có thể được add vào một số các cái Steam Family của người khác để chơi những tựa game đấy. Đấy thì nó cũng là một cái cách tiết kiệm chi phí. Mà mình chơi miễn phí luôn đấy. Đấy. Ngoài ra thì những cái đợt giảm giá game hay là phần mềm thì anh em cũng nên theo dõi để khi nào mình cần thì mình sẽ mua chốt luôn cho nhanh. Đấy, thế thôi, video đến đây thôi. Nếu mà anh em cảm thấy video này hữu ích thì hãy cho mình một like và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn anh em, bye bye.